về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An Giáo Viên, Quỳnh Hoàng Vũ mến chào các anh chị và các bạn. Đây là cái con Kubota TC 105X các bạn, cắt lúa ở Hưng Thạch, Long An. Hàng to khủng luôn. Cái máy này của anh này, anh ở bên Thoại Sơn các anh chị, tới Tân Hưng lúa. Thấy chuột nhiều chuột ra chạy vô lúa lại. Chạy vô lúa bên kia rồi xong. Có hàng tràm. Theo máy này quay hoài vậy đó. Dạ không có, lâu lâu mới đi chơi rồi mới đi chứ đâu có đi thang máy. Cuối tuần nữa. Quen máy này gì? Dạ không. Sáng ngày gặp rồi ghé thôi. Em ở Cần Đước, Long An. Còn mấy ông này ở chợ mới mà. Có không? Cây đâu rồi? Giờ chụp tay luôn, hỏi khỏi ăn cây nè. Đó đó. Ủa với ông cá. Tìm một con nữa, 3 con. Con này nhỏ hơn con nãy. Anh tài xế này anh chạy cũng hơi kỹ, mái nhà của anh chạy cũng không có được nhanh lắm các bạn. Lúa không có lúa nhiều, 105X hào to, cắt sướng. Nhiều là lúa trúng. Trời ơi, dưới gió. Máy chạy nghe sướng. Ra bụi quá trời. Lúa mình lép nhiều. Lúa giờ đi lấy lúa rồi đó. Đấy, canh bắt vô là đủ rồi đó.
cho bà bao, không biết có bà bao biết đâu cũng trời. Là lúa thất này mấy em cậu lúa khỏe, còn mấy em kia là thất chúng gì phải đứng trên mái, mấy em này hứng lúa. Rồi, giọt. Chú ruộng này nè, anh hỏi thăm mình ở đâu. Chú ruộng của ảnh mấy máy này cắt là ảnh không 4 máy 3 còn 70 còn 105 7 mẫu. Bây giờ còn có chuột còn những mồi, bạn thấy không, hai ra là hai con cua ra 70 105 thuốc nó sẽ ra đó, còn 70 nữa đó ra được đây. Thấy không, hàng khủng không. Đây lúa làm lúa đầy thơm các bạn. Hưng Thạnh, Tân Hưng là huyện biên giới luôn. Mình quên nói các bạn, ở đây là cái ranh giới của Long An với Đồng Tháp. Đây nè các bạn, cái hàng rào nè, đó, hàng rào mấy bên đây nè, mình đứng là Long An, còn sau cái hàng rào bên đó là Đồng Tháp, là huyện Tân Hồng đó. Đó, ranh giới Long An với Đồng Tháp. Rồi còn hai đường nữa là kết thúc cái video này luôn các bạn. Trong là 5 ít đâu mà chắc như nó cắt cái đám ngay chỗ cái cầu lúa đó. Xuống dưới còn cái đậu đỏ đó kênh Phát Chuột. Tách chuồng này, nãy nó chạy hết rồi. Nãy cắt cái dọc bờ này bắt được mấy con. Cua ta 105 ít. Quạt luôn. Tới luôn các bạn.
Năm mưa là dữ rồi. Đây nè. Trời ơi. Quá. Kìa châu bò, đầu lúa kia chạy vô. Kẹp không, kẹp không? Nó cắt kia vô luôn, đi cắt gì nữa.